cả nhà. Hôm nay Tân sẽ dẫn mọi người đi ra vườn, sẽ đi hái ít rau ở vườn. Chào cả nhà. Hôm nay ngày thứ tư rồi, Thân cảm nhận là cứ ở đây thì trời cho cái gì mình ăn cái đó, thuận thiên mà, cứ tự nhiên mình cứ thích nghi là mình sẽ sống cuộc sống nó an lành nhất.